Xin chào 500 anh em, chào mừng anh em đã trở lại với Anime Wiki. Trong bảng xếp hạng những thanh niên cơ bắp nhất vương quốc Clover thì Yami và Asta lần lượt chiếm vị trí đầu bảng và nhì bảng. Các cậu có câu đầu óc ngu si thì auto tứ chi phát triển, nhưng Miden là nhân tố nằm ngoài quy luật đó. Anh hội tụ đầy đủ cả yếu tố đầu óc lẫn độ trâu bo. Ngoài các tính hay nóng nảy cục xúc, nhẹ thì đập tường mà nặng thì xách kiếm ra Hasagi, thì theo quan điểm cá nhân của tớ, Yami là người đàn ông rất đáng để các chị em, các đồng dâm tin tưởng. Anh đã xông phẳng chiến đấu với Dante 80%, vượt qua kỷ lục của người phụ nữ mạnh nhất vương quốc Acer Shiva từng làm. Cũng bởi vì niềm tin sâu sắc dành cho Miden, nên dù nhiều lần không muốn nghĩ đến, tớ vẫn tin rằng Yami sẽ bị bắt đến Space, bởi đó là nút khóa quan trọng nhất để Asta thức tỉnh thêm nhiều sức mạnh. Mà tớ lại thích chứng kiến cảnh Asta giải cứu Yami. Hẳn anh em sẽ nhận ra trận chiến với Dante lần này là một cái cớ để Tabata búp thêm cho Asta. Còn nhớ trong trận chiến với Patry, khi Yami đến cứu Asta, não cơ đã lĩnh hội được Ki, một kỹ năng tối quan trọng với cậu suốt từ đó đến tận bây giờ. Và lần này trong chương 258, Asta đã thức tỉnh thêm sức mạnh mới. Điều đó có gì hay ho? Ok, hãy cùng nhau tìm hiểu nhé anh em. Trước khi đi vào 258, tôi muốn đi sâu một chút về sức mạnh bất tử của Dante. Nó có khá nhiều thứ cần được nhắc đến. Như chúng ta đã biết trong chương 257, sau khi ăn phải pha chọc gậy bánh xe của Miden, đứng hình trong 69 giây, Dante đã lúng túng chẳng biết nên nói gì cho ngầu trong hoàn cảnh ấy, ngoài việc mắng vài lời yêu với Yami và sử dụng khả năng hồi sinh. Thứ sức mạnh được hắn nhận định là vô tận. Ma pháp đó có tên là nhục thể ma pháp. Nó là ma pháp chính của Dante, và trọng trường ma pháp là thứ sức mạnh thuộc về Lucifer. Nhục cơ mà nó thể là ma pháp cho phép người sở hữu khả năng trường sinh bất lão, có thể hô biến từ cậu vàng trở thành Pitbull, gia tăng sức mạnh vật lý độ trâu bò chỉ trong nháy mắt, và đáng chú ý nhất là hồi phục không giới hạn. Khi kết hợp với ma pháp hắc ám của Lucifer, nhục thể ma pháp còn được búp lên gấp nhiều lần, giúp hắn tái tạo cơ thể với tốc độ hết sức kinh khủng. Khi quan sát trạng thái này của Dante cùng với khả năng vô tận của nhục thể, thì rất có thể đây chưa phải là trạng thái biến hình cuối cùng của hắn. Nó sẽ ra sao nếu Dante đạt được hình dạng tương tự như Lich trước đây? Có phải Tabata đang muốn tái hiện trận chiến giữa Lich và ma pháp vương huyền thoại năm xưa? Với những gì Dante thể hiện cho đến thời điểm này, chúng ta cũng nhận ra một điểm nữa, đó là khả năng hồi phục của hắn gần như là không có điểm yếu. Trước đây nhóm Asta từng đối đầu với một kẻ cũng có thể hồi phục siêu tởm, đó là Jared, nhưng khẩu nghiệp có một yếu điểm là có thể chết nếu bị tấn công vào tim. Còn Dante thì sao? Trong đòn đánh này, Yami đã thổi bay toàn bộ tim gan phèo phổi của hắn bằng ám ma pháp, một ma pháp minh vực, nhưng kết quả vẫn là con số không chuẩn chỉnh. Game càng ngày càng khó anh em ạ. Việc Dante bất tử khiến chúng ta liên tưởng đến một người nữa, đó chính là Zenon. 16 năm trước, cậu ba đã tấn công gia đình Juno với khuôn mặt này, và 16 năm sau hắn tái xuất ở Clover vẫn với khuôn mặt ấy. Có nghĩa là trước mắt, Zenon và rất có thể là cả Vanica cũng có khả năng không lão hóa. Ba người trong nhóm Hắc Tam đều sở hữu những ma pháp liên quan đến cơ thể. Vanica là máu, Zenon là xương và Dante là cơ bắp. Những ma pháp này đều có khả năng thay đổi cấu trúc cơ thể người sở hữu. Chúng ta từng thấy Megicula có thể nguyên rủa người khác bất tử, vì vậy rất có thể bà ta cũng ban cho Vanica một cơ thể tương tự. Còn Zenon, hắn là người xuất hiện sớm nhất và mọi thông tin đang ngầm chứng minh rằng hắn là một kẻ bất tử. Nhưng với kinh nghiệm theo dõi Tabata đua F1 nhiều năm, tớ nghĩ rằng trong nhóm Hắc Tam, Zenon có thể không lão hóa, nhưng hắn là kẻ duy nhất không sở hữu khả năng bất tử. Quay trở lại một chút vào chương 238, trong trận chiến với Juno, Tabata đã sâu ra một ít sức mạnh ác ma của Zenon. Lúc đó Juno đã bị đứng hình trong 69 giây, một phần vì cậu bất ngờ trước sức mạnh của Zenon, nhưng phần còn lại rất có thể là vì Juno đã bị ảnh hưởng bởi sức mạnh ác ma của hắn. Nó dường như có khả năng ngưng động thời gian, tức là việc Zenon trẻ mãi không già là nhờ hiệu ứng búp của tên ác ma này. Hắn đã ngưng động quá trình lão hóa lại cho vật chủ bị ám. Nếu anh em để ý sẽ thấy một sự trùng hợp nhẹ giữa nhóm 3 người Noel, Asta và Juno với bộ ba Hắc Tam. Noel cùng thủy ma pháp bắt cặp với Vanica sở hữu huyết ma pháp, hai ma pháp đều thuộc hệ thủy. Asta và Dante, hai người đều có thể triệt tiêu ma pháp. Vậy còn điểm chung giữa Juno phong ma pháp và Zenon cốt ma pháp là gì? Sau thất bại trước Zenon, Juno đang cực kỳ khao khát sức mạnh để báo thù. Phong tinh linh ship là mấu chốt lớn nhất. Có một khoảnh khắc đã từ rất lâu có thể anh em đã quên, đó là trong lần đầu Juno gặp ship, cô ấy đã sở hữu khả năng ngưng động thời gian. Nếu muốn đánh bại Zenon, Juno chắc chắn sẽ phải học được kỹ năng đó. Liên hệ điều đó với khung hình này, tôi nghĩ rằng Tabata đang gợi ý điểm chung giữa Juno và Zenon là một trận chiến kín trong dòng thời gian nơi cả hai người đều có thể time skip. Ở cuối chương 257, sau màn cá chép hóa thùng lùn của Dante, Yami nhanh chóng nhận ra vấn đề rằng anh không thể solo được với hắn.
Đội trưởng Jordan liên chuyển chiến thuật từ đánh du kích sang chơi hội đông, đi lên không lại thì gọi dừng ganh. Và ông thần dừng trong trận đấu này chính là thanh niên tam kiếm Asta. Bất chấp việc vẫn còn bị choáng sau khi ăn vài trăm cú đấm của Dante trước đó, Asta quyết tâm đứng lên làm lại cuộc đời. Màn song kiếm hợp bích của hai thầy trò đã kết thúc chương trong điệu nhạc quen thuộc. Ở đầu chương 258, Asta và Yami đang dồn tất cả sự tập trung và sức lực còn lại của bản thân để ứng phó với Dante. Họ nắm chặt thanh kiếm, mắt hướng về phía đối thủ, tư thế sẵn sàng hiến dâng tất cả những gì còn sót lại của bản thân cho Dante. Yami đã kiệt sức sau trận chiến dài hơi và đã vượt qua giới hạn một lần, còn Asta thì để đứng dậy được lúc này đã là một kỳ tích thực thụ. Màn sát cánh của Asta và Yami trong trận chiến này là một kỷ niệm rất đáng nhớ. Đã từ rất lâu rồi, kể từ trận chiến với Patri, chúng ta mới được chứng kiến Asta kề vai sát cánh bên cạnh đội trưởng, người thầy kiêm idol của cậu Yami Sukehiro. Và kể từ ngày đầu tiên Asta gia nhập hắc bộc ngưu đến giờ, đây là lần đầu tiên Yami gọi thẳng tên cậu. Đối với Asta, dù ngày hôm nay có ra sao thì nó là một ngày cậu không bao giờ quên được trong cuộc đời. Ở một diễn biến khác, bỏ qua bầu không khí đậm chất dầu ăn của Yami và Asta, phía đối diện Dante đang cười như vừa được chơi đồ. Hắn sung sướng và thích thú vì sau tất cả, Yami vẫn chưa gục ngã, vẫn sẽ giúp hắn tiêu khiển sau 16 năm dài dùi mài kinh sử ở Space. Khi điệu cười của Dante dứt cũng là lúc cặp thầy trò đen nhưng không hôi bắt đầu tấn công. Họ mỗi người một cánh đồng loạt tiếp cận Dante. Mặc cho lớp đá được Dante kéo lên mặt đất để làm hoa mắt đối thủ, Yami vẫn chém được vào tay hắn. Nhưng điều đáng lo ngại nhất ở trận chiến này chính là Asta. Đôi khi ở một khoảnh khắc nào đó 1+1 chưa chắc đã bằng 2. Asta dù rất cố gắng nhưng đang thọt vài phần so với Yami. Tốc độ tấn công quá nhanh từ Dante khiến cậu không thể phản xạ kịp thời, khiến nhiều fan mi đen phải xúc tác để giúp não cơ tránh được những đòn tấn công. Asta cũng chưa kích hoạt hoàn chỉnh hắc hình, cậu đang sử dụng phiên bản tế nị với chút sức lực còn sót lại. Nó không giúp được quá nhiều trong lúc này, hay nói cách khác, Asta không khác gì đang dùng chính sức mạnh vật lý đơn thuần để chiến đấu với Dante. Kiểu này thì chỉ có toang thôi anh em ạ. Bỏ qua tất cả, cặp thầy trò vẫn miệt mài song kiếm hợp bích. Và lần thứ 5 trong trận chiến này, Yami đã gần như giết được Dante nếu hắn không có thứ ma pháp hồi phục tảo lợm kia. Chứng kiến khả năng tái tạo mạnh mẽ của Dante, mi đen hiểu rằng ngay lúc này những thanh triệt quỷ kiếm của Asta chính là mấu chốt chính để tiêu diệt được hắn. Liệu nó có làm được điều đó không? Trước đây ở chương 97, khi lần đầu tiên chứng kiến Asta hóa hắc hình, nữ hoàng phù thủy đã nói rằng thực chất Asta không sở hữu triệt quỷ kiếm, mà triệt quỷ kiếm đã chiếm hữu Asta bằng cách truyền vào cơ thể cậu một dòng chảy hắc khí, và thật may mắn khi Asta không có lấy một giọt mana nên đã vô tình sử dụng được nó. Điều đó có nghĩa là bản chất của triệt quỷ kiếm hay triệt ma pháp là chiếm hữu mana của kẻ khác, nên nó được cắm vào một cơ thể pháp sư bất kỳ. Người đó thậm chí không thể rút thanh kiếm ra, những dòng hắc khí sẽ dần tràn vào cơ thể họ, triệt tiêu mana cho đến khi không còn một giọt, và Dante chắc chắn không phải ngoại lệ. Nhưng vấn đề là làm cách nào để ghim được thanh kiếm vào người hắn, khi người duy nhất sử dụng được thanh kiếm là Asta, và thằng đệ của Miden lại chưa đủ trình để tiếp cận được Dante, chứ đừng có nói đến việc là ghim thanh kiếm vào người đối thủ. Đó chính là vấn đề Yami đang nghĩ đến ngay lúc này. Cùng thời điểm đó, Tabata đã bắt đầu âm thầm bó cua. Khởi đầu cho mọi chuyện là những suy nghĩ nội tâm của Asta. Cậu nhận ra sự chênh lệch của bản thân so với Dante và đội trưởng. Dù đã rất cố gắng nhưng não cơ buộc phải thừa nhận, cậu đang một lần nữa trở thành gánh nặng cho Yami. Asta ước rằng ngay thời điểm này, cậu nhận được thật nhiều sức mạnh để ít nhất giảm được áp lực cho đội trưởng. Vứt đi các liêm sĩ mọi ngày, Asta quyết định tìm đến thứ sức mạnh ẩn giấu bấy lâu nay trong bản thân, đó là Kun, kẻ đang âm thầm theo dõi trận chiến. Khung cảnh trận chiến biến mất, Asta bước vào thế giới nội tâm và bắt đầu lần thứ 2 trong cuộc đời trò chuyện với kẻ tự nhận là gần gũi nhất với cậu. Vậy là trong chương này, Asta đã mở khóa được kỹ năng trò chuyện với ác ma bên trong nội tâm giống như Dante trước đó. Điều này cũng có nghĩa là có thể chúng ta sẽ sớm biết được nguồn gốc, thân phận thật sự của Kun, và có lẽ là biết được cả xuất thân của Asta nữa, với điều kiện hắn đồng ý tiết lộ. Trong cuộc trò chuyện này có rất nhiều điểm đáng chú ý. Đầu tiên đó là Asta biết được Kun đang theo dõi mọi thứ, có nghĩa là có thể thanh niên này biết được Noel, Mimosa và Rebecca có tình cảm với Asta, và có thể biết được cả màu Panchu của Celeli vân vân và mây mây. Cơ mà chả biết có cảm nhận được không, chiếc kèo này dễ lại xuất hiện thêm một thanh niên yêu trai đẹp ghét gái xinh lắm anh em ạ. Thứ đáng chú ý tiếp theo trong cuộc trò chuyện này đó là Asta nhận ra Kun khác so với lần đầu cậu gặp hắn, có nghĩa là về yếu tố ngoại hình, Kun có chút thay đổi. Phải chăng cũng giống như Asta, hắn đang dần mạnh lên. Điều này cũng khẳng định giả thiết trước đây của tớ về việc Kun đang tích tụ sức mạnh bằng cách chiếm đoạt mana của kẻ khác là rất hợp lý. Điểm đáng chú ý thứ ba đó là Asta cũng cảm nhận được sự giận dữ của Kun khi chứng kiến Goucher bị đâm. Và điểm đáng chú ý thứ tư trong cuộc nói chuyện này đó là Kun nhắc về sức mạnh thật sự của hắn,
Có nghĩa là trạng thái này của Asta và triệt ma pháp không phải là sức mạnh thực sự của Kun. Điều đó đặt ra câu hỏi là tên ác ma này còn mạnh cỡ nào đây? Và điểm nhấn cuối cùng trong cuộc trò chuyện này đó là Kun muốn thực hiện một cuộc trao đổi. Nếu Asta muốn có thêm nhiều sức mạnh từ hắn thì phải chấp nhận để hắn chiếm một phần cơ thể như một dao keo. Vậy là khác với Lucifer và đồng bọn, Kun không bị giới hạn bởi bức tường địa ngục. Có nghĩa là hắn có thể sử dụng được toàn bộ sức mạnh nếu muốn, có thể chiếm được cơ thể con người, biến nó thành một phần cơ thể của hắn, và nếu trong tương lai Asta tiếp tục trao đi nhiều phần trên cơ thể hơn nữa thì cậu có thể đánh mất hoàn toàn cơ thể vào tay tên ác ma này. Nhân vật chính trở thành một kẻ phản diện cuối cùng của series. Hy vọng Tabata không làm điều đó. Cuộc trò chuyện kết thúc. Điều gì xảy ra tiếp theo thì anh em cũng biết rồi đấy. Thanh niên không sợ trời, không sợ đất, chỉ sợ cam dỗ đã sẵn sàng dâng hiến mọi thứ để có được sức mạnh. Nó là thứ duy nhất lúc này có thể cứu được đồng đội, và xa hơn nữa là giúp Asta hiện thực hóa giấc mơ ma pháp vương. Một thông tin rất quan trọng nữa, thứ khiến chúng ta hình dung rõ hơn về sức mạnh mới của Asta, đó là ở cuối buổi nói chuyện, não cơ đã nhắc đến việc vượt qua Yami, và Kun nói rằng hắn sẽ trao cho cậu sức mạnh để làm điều đó. Có nghĩa là khi giao kèo với Kun được thực hiện, Asta sẽ nhận được một lượng sức mạnh vượt trội hơn cả Miden. Một người có thể chiến đấu ngang ngửa với Dante 80%, có nghĩa là xét về lý thuyết, nếu cả Yami và Asta cùng liên thủ lúc này, Dante chắc chắn sẽ thua. Ngay sau đó Kun đã chứng minh hắn không hề nói xạo. Asta trở lại thực tại và phá tan quả cầu cô động trọng trường ma pháp của Dante chỉ bằng một nhát chém cơ bản. Đôi cánh tí nệ lúc trước to hơn một chút, một chiếc sừng nhỏ mọc ra, và điều đặc biệt nhất là cánh tay của Asta, nó đã trở thành cánh tay của quỷ. Vậy là Kun đã chiếm cánh tay phải của Asta. Trong khoảnh khắc này tớ chợt nghĩ đến lời tiên đoán của Julius trước đây, đó là Asta sẽ chết. Nếu cậu thực hiện thêm nhiều lần giao kèo như hôm nay nữa, rõ ràng điều đó sẽ xảy ra, và chương 258 chính thức kết thúc ở đây. Và bây giờ hãy cùng nhau dự đoán một chút nhé anh em. Với diễn biến như hiện nay thì trận chiến với Dante cực kỳ khó đoán. Theo thói quen của Tabata, mỗi lần Asta lĩnh hội một kỹ năng mới cậu thường giành chiến thắng. Chuyên kỳ kiếm là điểm nhấn quan trọng để khắc chế khả năng hồi phục của Dante. Nhưng nên nhớ rằng kẻ đứng sau hắn là Lucifer, một ác ma không tầm thường. Bên cạnh đó Asta chỉ vừa mới lĩnh hội được sức mạnh, cậu chưa thể thuần thục hoàn toàn được nó ngay, nên tớ nghĩ rằng trận chiến này sẽ không phân được thắng bại. Việc Asta thức tỉnh được sức mạnh mới sẽ làm Dante thêm phần phấn khích, vì trước đó hắn từng cố tình thức tỉnh con quỷ trong người cậu bé. Với bản tính tò mò và ham vui, tớ nghĩ rằng Dante sẽ tìm mọi cách khống chế Yami nhanh nhất có thể, và để lại cho Asta một lời thách đấu tương tự như Vanica đã làm với Noel. Đó sẽ là trận chiến mà Asta hiểu hơn về sức mạnh cậu nhận được, và cùng với Juno giải cứu các đoàn trưởng. Anh em nghĩ sao về điều này? Còn bây giờ xin cảm ơn anh em đã lắng nghe. Xin chào và hẹn gặp lại anh em trong những video sau của Anime Wiki.